Xin chào các bạn, ở bên Phương thì bánh mì sừng trâu bơ kiểu Pháp, croissant rất là rẻ. Mình không bao giờ nghĩ là mình sẽ mày mò cái món này, nhưng mà Phương thì rất là thích thử thách và học hỏi, cho nên là mình cũng muốn chinh phục. Và Phương cũng chia sẻ với các bạn các lỗi mà các bạn thường gặp phải, như là bánh bị chai, nướng bị tách bơ, hoặc là không có ruột đẹp, và cái cách mình khắc phục những cái lỗi này. Đây là một món bánh khó, tuy có công thức các bạn cần phải luyện tập rất là nhiều. Phương mong là video mang lại những cái thông tin hữu ích cho các bạn trong quá trình chinh phục món bánh này. Khu mô tả Phương sẽ để đường link cho các bạn vào thăm trang web nhà Phương có ghi rõ các nguyên liệu và công thức. Ở đây mình sẽ dùng bột làm bánh mì, nhưng mà các bạn chọn cái loại bột mà có hàm lượng protein tầm 11.5 đến 12%. Mình cần có 380 gram. Loại bánh này mình không có cần bột có protein độ đạm quá cao như là bánh mì Hoa Cúc, thì bánh sẽ rất là dai và cái khâu cán bột rất là khó vì nó sẽ co lại. Nếu bột của bạn protein trên 12% thì mình nên thay thế 80 gram bằng bột mì đa dụng nha. Dùng bánh này thì ở ngoài công nghiệp người ta sẽ sử dụng nước. Làm tại nhà thì mình sẽ dùng thêm chút xíu sữa, 70 gram và 110 gram nước lạnh. Một cái trứng gà lạnh đánh tan. Một cái trứng không vỏ thì sẽ có trọng lượng tầm 50 gram, nhưng mà mình chỉ sử dụng 30 gram trong công thức này nha. 40 gram đường. Men nở nhanh hay còn gọi là men nở khô instant yeast 6 gram, chiếm tầm 1,5% lượng bột khô. Đây là cái hiệu Phương thường dùng. 6 gram muối. Trong món bánh này thì muối không những là có chức năng về hương vị mà nó sẽ hãm men hoạt động. Nói đúng hơn là muối sẽ có tác dụng kiểm soát được cái độ nở của men. Từ đó bánh sẽ thơm ngon hơn và ruột bánh cũng đẹp hơn. 45 gram bơ mềm. Món bánh này mình sẽ không có cần nhồi máy. Nhồi tay hoàn toàn có thể làm bánh được thành công. Trước tiên Phương cho trứng gà vào đây, mình chỉ dùng 30 gram. Phương chừa lại cái phần trứng dư để lát nữa mình phết lên mặt bánh nha. Phương cho tiếp theo là cái phần sữa, nước, đường, muối, men nở. Trộn đều cái hỗn hợp này. Tiếp tục cho bột khô. Phương còn nhớ hồi nhỏ mình rất là thích ăn bánh mì sừng trâu của hiệu Đức Phát. Bây giờ không biết là còn không, nhưng mà cái bánh này không phải là bánh mì ngọt cái dạng đó đâu nha. Bánh này không có độ xốp mà nó có độ giòn bên ngoài, bên trong thì ruột mềm. Món bánh này các bạn tuyệt đối là không có nhồi quá kỹ. Phương cho các nguyên liệu và bơ luôn ngay từ đầu. Mình không có nhồi đến cái mức đạt độ dai, kéo màng mỏng như là các dòng bánh mì ngọt khác. Mình chỉ nhồi sơ như vậy, các bạn đậy lại. Đợi chừng 5 phút cho bột nghỉ, thấm nước. Nhồi tiếp 5 phút là đạt. Bột sẽ trải qua một cái quá trình cán và ủ, cho nên là nó sẽ tự động tạo độ dai. Nếu các bạn nhồi công đoạn này mà bột đạt 100% thì sang công đoạn cán bột tạo hình, bánh sẽ bị hư kết cấu và bị chai. Cục bột này không có hàm lượng nước cao, cũng không có nhiều bơ, cho nên là mình nhồi cũng rất là dễ và nhanh, chỉ tầm là 10 phút. Còn nếu mà các bạn nhồi bằng máy thì mình cũng cho tất cả các nguyên liệu, mở máy tốc độ thấp nhất và nhồi đến khi nào bột hòa quyện lại thành một khối thì chắc cũng chỉ tầm 6 đến 7 phút. Nhiệt độ phải dưới 24 độ C. Bột không cần thiết là nhồi phải kéo màng mỏng như là nhồi các dòng bánh mì khác. Còn cái độ sần sùi rách rách như vậy là được. Mình đậy khăn và cho bột nghỉ ở nhiệt độ phòng như vậy, ở trong cái thau tầm 30 phút. Có người thì sẽ làm một cái chữ thập ở trên mặt bột để lát nữa bột nó nở, nó sẽ dễ dàng cán, tạo hình chữ nhật hơn. Việc cho bột nghỉ 30 phút thực ra là chỉ là cho gluten thư giãn để mình cán bột được dễ dàng thôi, chứ không phải là ủ nha. Bây giờ là 10 giờ tối. Phương sẽ bọc cục bột này lại trong màng bọc thực phẩm, cho vào ngăn đá 1 tiếng đồng hồ. Sau đó mình chuyển sang ngăn mát tủ lạnh và ủ qua đêm đến sáng ngày hôm sau. Phương dùng cái thố đựng hình chữ nhật để mình định hình cái cục bột trước. Cán bột thì bột nó vuông vức hơn. Nếu mà mình cần làm gấp hoặc là thích hợp với cái nhịp sinh hoạt của bạn thì
Các bạn có thể làm liền, nhưng mà cục bột này ít nhất phải nằm trong tủ lạnh 2 giờ nha. Nếu chỉnh được nhiệt độ tủ lạnh thì các bạn nên cho nhiệt độ tầm 5 độ nha, không nóng hơn. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị bơ. Món bánh này cần rất là nhiều bơ. Bơ sẽ là những cái lớp xen kẽ với những cái lớp bột. Nếu được các bạn mua loại bơ nào mà ngon nhất, mắc tiền nhất cho Phương nha. Đây là bơ động vật. Độ béo của nó phải chiếm ít nhất là 82%. Mình cần là 190g, sẽ chiếm 50% lượng bột khô. Trong món bánh croissant Pháp thì bơ là nguyên liệu rất là quan trọng. Ở ngoài trong công nghiệp hoặc là các tiệm làm bánh sử dụng cái loại bơ đặc biệt có một cái độ dẻo chuyên dụng để dùng làm trong croissant. Làm tại gia thì mình không có mua được cái loại bơ đó đâu. Phương sẽ tạo một cái hình vuông và mình cán bơ làm sao cho có chiều dài mỗi cạnh là tầm 16cm. Mình cho bơ vào tủ lạnh và bây giờ Phương cũng đi ngủ. Sáng ngày hôm sau, tức là 7 giờ sáng, mình sẽ lấy cục bột ra và mình bắt đầu tiến hành các bước cán bột. Các bạn dùng cái đồ cán bột mình cán mỏng nó ra và chiều dài của cục bột này phải gấp đôi cái chiều dài của cái miếng bơ. Trong quá trình cán thì mình luôn giữ làm sao cho cái miếng bột của mình có hình chữ nhật và thật là vuông vức. Mọi thao tác từ cái lúc này phải thật là chỉnh chu và chính xác thì cái bánh khi nở mới đẹp được. Bột và bơ phải có độ lạnh, độ cứng hay là độ mềm của bơ và bột phải tương đồng với nhau. Nếu mà bơ quá cứng, bột thì mềm thì khi cán mình sẽ vô tình làm gãy những cái miếng bơ. Cũng như là nếu mà bơ nó mềm quá thì khi cán bơ sẽ hòa tan vào trong bột. Đây là cái khâu rất là quan trọng mà những người tập tành làm sẽ rất là khó. Nếu mà các bạn có nhiệt độ đo thì mình sẽ giữ cho khối bột làm sao cho nhiệt độ bột phải là 5 đến 6 độ C. Sau khi cho miếng bơ hình vuông vào thì mình xếp hai bên lại, khép chặt miếng bột lại với nhau và mình cán. Các bạn không có ấn quá mạnh mà mình để cho cái cây này nó lăn từ từ và kiên nhẫn. Mình cán cho cái miếng bột nó dài ra. Cái miếng bột của mình nó có độ dày tầm 1cm. Các bạn nên sử dụng thêm bột khô để làm bột áo, giúp cho bột không bị dính xuống bàn. Và hơn cái nữa là mình sẽ không cán theo chiều ngang. Các bạn phải cán dọc theo cái miếng bột nha. Lúc này mình chưa có được phép cán bốn phía, làm cho cái miếng bột của mình nó không có đều. Khi mà bột không đều thì các bạn phải cắt tỉa làm sao cho nó vuông vức, thì mình sẽ bị phí bột rất là nhiều. Phương sẽ gấp bột lại như vậy. Giống như cái công đoạn đầu khi mà mình cho bơ, miếng bột mình chỉ ấn nhẹ cho nó dính chứ không có xếp chồng lên nhau. Lần gấp này thì mình sẽ gấp đôi một lần nữa. Đây là kỹ thuật mà trong làm bánh được gọi là cách xếp sách, book fold. Sau khi bọc màng bọc thực phẩm thì Phương cũng cán sơ chút xíu cho nó vuông vức. Cho vào ngăn đá 15 phút. Sau 15 phút Phương sẽ di chuyển cái miếng bột này sang ngăn mát tủ lạnh thêm 30 phút. 30 phút ngăn mát tủ lạnh là cái thời gian ít nhất nha. Các bạn có thể để 1 tiếng, tiếng rưỡi cũng được, cũng không có sao. Trước tiên mình dùng cái cây cán bột gõ gõ cho cái bơ nó bớt đi cái độ cứng. Nếu các bạn cảm nhận là bơ nó còn quá cứng thì mình phải đợi tầm 5 phút. Ấn nhẹ tạo những cái rãnh, sau đó thì mình mới cán đều ra và mình cán dài. Nếu mà được thì các bạn nên hạn chế cán theo bề ngang mà mình chỉ cán theo chiều dài. Không cần biết là độ dài bao nhiêu, nhưng mà chiều dày lần này nó sẽ phải mỏng hơn, tầm 7 đến 8mm. Thì mình phải làm nhanh tay nha, chứ không thôi là bơ nó tan. Dùng cọ phết bỏ đi cái phần bột khô trước khi mình gấp. Gấp bột lần này mình chỉ đơn giản là mình gấp giống như là dạng xếp lá thư. Kiểu gấp làm 3, tiếng trong ngành thì người ta gọi là letter fold. Tiếp tục cho bột nghỉ, giống như là cái công đoạn hồi nãy, tức là 10 phút ngăn đá và ít nhất là nửa tiếng ngăn mát tủ lạnh. Phương sẽ tiếp tục cán. Mình cán dài dọc theo cái mí bột. Trong lúc cán nếu có hiện tượng chảy bơ ra ngoài thì mình phải ngưng ngay, bọc màng bọc thực phẩm và cho vào tủ lạnh liền ngay nha. Các bạn đừng có cố gắng mà mình cán tiếp là nó rách hết, là hư hết kết cấu bánh.
Đa số những bạn bắt đầu tập tành sẽ gặp cái trường hợp là các bạn cán không có đều tay, miếng bột của mình nó không có vuông vức mà nó bị méo mó. Xong rồi mình lại cố gắng cắt cho nó vuông vức thì mình bỏ phí rất là nhiều bột. Đến công đoạn này mình có thể cán miếng bột mỏng ra theo 4 chiều. Trong quá trình cán thì thường có những cái bong bóng nó nổi lên như vậy. Mình dùng cái tăm đâm cho nó bể và tiếp tục cán tiếp. Độ dày của miếng bột kỳ này sẽ mỏng tầm 4 đến 5 mm. Đây là độ dày trước khi mình cuộn tạo hình. Công đoạn này các bạn có thể cho vào tủ đông đá, trữ được 1 tháng luôn. Hoặc nếu không có kịp thời gian làm thì mình cất vào tủ lạnh, ngày hôm sau mình làm cũng được. Miếng bột bây giờ Phương đã cán vuông vức. Phương chia thành 4 miếng bột hình chữ nhật, có bề ngang là 9 cm, chiều dài là gấp 4 lần chiều ngang. Từ mỗi cái hình chữ nhật mình sẽ cắt đôi và có được 2 cái hình tam giác. Hôm nay công thức sẽ làm được 8 cái bánh. Bề dày lý tưởng của từng miếng bột hồi nãy Phương nói là nó sẽ nằm tầm 4 đến 5 mm. Trong lúc cán bột thì mình thấy bột nó hơi bị mềm, Phương cho trở vô tủ lạnh. Và sau đó khoảng tầm 30 phút mình lại lấy ra và bắt đầu cuộn tạo hình. Khâu tạo hình cũng rất là quan trọng để cho cái miếng bánh của mình nở làm sao cho nó cân đối. Mình sẽ dùng tay vuốt nhẹ cho cái miếng bột nó dài ra chút xíu. Cắt bỏ một cái phần bột thừa để cho cái hình tam giác của mình có cái góc cân. Dùng tay kéo nhẹ cái phần góc ra, cuộn lại. Các bạn tuyệt đối là mình không có dùng cây cán bột, các bạn cán cái hình tam giác để cho nó dài ra nha. Cuộn không quá chặt thì bên trong bánh nó sẽ rất là khó nở ruột đẹp. Nhưng mình cũng phải cuộn làm sao cho ở bên trong không có khe hở. Phần chóp của miếng bột mình sẽ đè cho nó dẹp chút xíu và nó phải nằm ở chính giữa, ở dưới của cục bột. Mình không có để cho nó nằm lệch hoặc là nghiêng một bên, thì khi nở và nướng thì cái phần chóp này nó sẽ bị rãnh lên. Còn nếu mà mình muốn cho thêm nhân, ở đây Phương cho sô-cô-la, Nutella, hoặc các bạn muốn cho thêm thịt nguội hoặc là phô mai thì mình cũng có thể cho vào. Ở bên Phương thì người Đức cũng có món bánh này và họ sẽ tạo hình cong hơn, giống như là một cái sừng trâu. Cắt cái miếng bột làm sao cho nó rộng hơn và dài hơn. Mỗi miếng bánh sau khi tạo hình thì Phương cân thử thấy nó sẽ dao động tầm 80 đến 90 gram. Khi đặt bánh vào mâm để mình đem đi ủ thì các bạn nhớ là phải để cho bánh nó thẳng thóm, không có để cho nó nghiêng hay lệch một bên thì bánh nướng sẽ không có được đẹp. Dùng cái tay mình ấn nhẹ lên bánh. Đây là chiếc bánh ủ thẳng thóm, còn đây là chiếc bánh mà nó bị nhõng lên như vậy nè, là do cái miếng bột của mình không có là hình tam giác cân. Nếu có những cái miếng bột thừa mà mình cắt trong lúc mà mình tạo hình vuông vức á, thì các bạn cũng giữ lại, mình nướng chung luôn cũng được, bỏ thì cũng rất là phí. Bánh cuộn đẹp và nở đẹp thì tốt nhất là nó có 4 rãnh mỗi bên. Sau khi kết thúc bước tạo hình thì mình sẽ để cho bánh nở đủ, ủ làm sao cho bánh nở gấp đôi. Thời gian lý tưởng nhất để cho bánh nở có ruột đẹp sẽ tầm là 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng. Nhiệt độ phòng của Phương là 22 độ C. Hoặc các bạn có thể chọn phương pháp ủ tạo độ ẩm ở trong lò nướng. Phương sẽ cho vào một chén nước sôi ở đây trước khi mình cho bánh vào ủ tầm 15 phút. Mình không mở nhiệt và cũng không có mở đèn và cũng không cần đậy màng bọc thực phẩm. Nhiệt độ tốt nhất sẽ là 26-27 độ C, không cao hơn 28 độ C. Các bạn ủ nóng quá là bơ nó sẽ bị chảy ra. Bánh sau khi nướng nó sẽ chỉ là một cục bột chai ngắt nha. Khi mà ủ với cái phương pháp có thêm độ ẩm bằng cái hơi nước sôi thì các bạn vẫn phải kiểm tra thỉnh thoảng nhiệt độ trong lò bao nhiêu. 26 độ là rất là lý tưởng và mình sẽ giữ cái khung thời gian ít nhất phải là 1 tiếng rưỡi, tốt nhất là 2 tiếng. Còn nếu mà lò của bạn không có nhiệt kế để đo thì các bạn cứ ủ bằng phương pháp là ủ khô để tránh được cái nguy cơ bánh bị tách bơ, tuy là sẽ hơi lâu chút xíu. Bánh ủ đạt các bạn thấy đây sẽ có một cái độ núng nính như vậy nè. Khi lấy tay sờ vào mặt bột thì bánh vẫn còn có một cái độ căng mọng, vết lõm của nó không có bị nằm luôn. Trong công thức Phương đã dùng 30 gram trứng. Phần trứng thừa Phương sẽ giữ lại và cho thêm vào đây một muỗng canh sữa tươi. Mình phết lên mặt bánh. Các bạn lưu ý là mình chỉ phết ở bên trên, không phết vào những cái phần cạnh xung quanh.
Lò nướng Phương đã làm nóng 200 độ C. Lò nhà Phương bị tuột nhiệt rất là nhiều khi mà mình mở cửa, cho nên là mình phải có thêm một cái khay sỏi để mình giữ nhiệt. Nướng bánh croissant cũng như là các loại bánh ngàn lớp thì mình cần rất là nhiều độ ẩm. Phương sẽ châm vào đây là 200ml nước sôi. Xịt thêm nước vào trên thành lò. Tùy tính năng của từng lò, mình sẽ nướng 10 phút đầu là 180 đến 190 độ C. Trong thời gian nướng bánh, nếu các bạn thấy bánh nó bị tách bơ, nằm trong một cái vũng bơ, tức là nhiệt lò của bạn còn quá thấp, lần sau mình sẽ phải làm nóng lò lâu hơn và có thể phải tăng nhiệt nướng. Nếu lò nướng nhà bạn có chức năng mở quạt thì đó là một ưu điểm nha. Sau 10 phút bánh không có còn tăng kích cỡ thì mình sẽ lấy cái hơi ẩm ra, hạ bớt 10 độ C và mình nướng tiếp 10 phút đến khi bánh vàng. Croissant thường được nướng màu nó sậm hơn một chút. Nhìn qua cái đèn thì ở trong lò nhìn nó lúc nào nó cũng vàng hơn. Khi lấy ra thì có khi nó còn hơi trắng. Các bạn phải bảo đảm là nướng cho thật là giòn. Vì có khi nhìn như vậy chứ bên trong bánh còn chưa có đủ độ khô. Căn bếp của mình thơm lừng mùi bơ. Bánh nướng thành công thì sẽ có một cái độ vuông cao, màu bánh vàng đều cả ở phần đáy. Phải công nhận là bánh thơm ngon hơn rất là nhiều so với bánh mình mua ở ngoài chợ hay là siêu thị. Đây chưa phải là chiếc bánh hoàn hảo nhất. Phương vẫn phải còn tiếp tục luyện rất là nhiều. Nhưng Phương hy vọng rằng sau khi xem video clip này, các bạn cũng có được một cái nguồn cảm hứng và bắt tay vào làm. Phương nghĩ là không có cái gì là khó. Khi mà mình đam mê và muốn là mình sẽ làm được thôi. Đây là phần bánh khi mà mình cán bột và bơ không có đều tay, cũng như là thời gian ủ chưa có đủ, bên trong nó còn hơi đặc. Còn đây là bánh nướng không có đủ nhiệt. Nhiệt bị yếu thì bơ nó tách, bánh nó không có nở được mà nó sẽ nằm chèm bẹp ra. Tuy nhiên thì cái bánh về hương vị nó cũng rất là ngon. Còn đây là bánh nở chưa có đủ. Khi cầm lên thì bánh rất là nặng tay. Bên trong thì chay và đặc ruột. Bánh sang ngày hôm sau thì nó sẽ bị mềm chứ nó không còn độ giòn. Các bạn cho vào nồi chiên không dầu, mình nướng ở nhiệt độ 170 độ C thêm 3 phút thì bánh nó sẽ giòn và thơm ngon trở lại, giống như là vừa mới ra khỏi lò. Nhà Phương rất là thích ăn món bánh croissant với mứt dâu, thêm ly cà phê cho bữa sáng. Hiện tại thì do tình hình chiến sự hơi căng thẳng cho nên là ở châu Âu hiện tại rất là thiếu hụt về bột cũng như là dầu ăn. Có dịp Phương sẽ chia sẻ tiếp về cái món bánh dùng men tự nhiên cũng như là cái món bánh sừng trâu theo kiểu Việt Nam, bánh Đức Phát ngày xưa đó các bạn. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.